please, once again for the flight deck. We're trying our descendant to look at the international airport, estimating our landing in about 25 minutes more. As well for sky public terminal temperature 28 degrees Celsius. Thank you for your attention and thanks for choosing VHS. Come on. Having crew prepare for arrival. Thank you. Thưa quý khách, vừa rồi từ buồng lái là lời của cơ trưởng Rodolfo thay mặt cho toàn thể nhân viên phi hành đoàn gửi đến quý khách lời chào trân trọng trên chuyến bay mang số hiệu VJ386 từ thành phố Hồ Chí Minh đến Quy Nhơn và cung cấp cho chúng ta một số thông tin như sau. Trong vài phút tới đây, máy bay sẽ bắt đầu giảm nhiệt độ cao để hạ cánh xuống sân bay Phu Cát. Giờ dự định hạ cánh sẽ vào khoảng 12 giờ 55 phút. Nhiệt độ vào khoảng 28 độ C. Một lần nữa, cơ trưởng Rodolfo, cơ phó định tuệ cùng toàn thể nhân viên phi hành đoàn xin cảm ơn quý khách đã lựa chọn bay của VietJet. Xin chào và hẹn gặp lại. Thưa quý khách, máy bay của chúng ta bắt đầu giảm dần độ cao để hạ cánh xuống sân bay Phu Cát. Quý khách có thể sử dụng phòng vệ sinh lúc này trước khi đi nghỉ ngơi để an toàn được bật sáng cho việc hạ cánh và chúng tôi